Một kịch bản đáng sợ nhất đối với mọi hệ thống phòng không hiện đại trên thế giới không phải là lúc radar phát hiện hàng trăm mục tiêu cùng lúc, mà là khi radar hoàn toàn không phát hiện ra bất cứ điều gì. Một cỗ máy khổng lồ mang theo bom xuyên hầm nặng hàng chục tấn và cả vũ khí hạt nhân đang lướt qua bầu trời ở độ cao gần rìa không gian. Không tín hiệu nhiệt, không phản xạ radar, không một cảnh báo nào vang lên. Lẽ ra Hoa Kỳ phải tiếp tục đặt cược vào những phi đội tiêm kích tàng hình nhanh, cơ động, đông đảo và quen thuộc. Nhưng họ lại chọn một con đường ngược logic. Một máy bay ném bom cận âm, bay chậm, số lượng ít, gần như vô hình trước mọi cảm biến hiện đại. Vì sao một cỗ máy tưởng như lỗi thời lại trở thành quân bài răn, đe nguy hiểm nhất thế kỷ 21? Điều gì khiến các đối thủ chiến lược buộc phải chi hàng tỷ đô la phòng thủ trước một thứ họ không bao giờ chắc mình có thể nhìn thấy? Trong video này, chúng ta sẽ giải mã vì sao bom 21 Raider không chỉ thách thức vật lý, mà còn đang âm thầm viết lại luật chơi của chiến tranh hiện đại. Đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để không bỏ lỡ những phân tích phía sau bức màn quyền lực toàn cầu. Buổi sáng bắt đầu như mọi ngày khác tại một căn cứ phòng không chiến lược. Trên màn hình radar, những vòng quét đều đặn xoay tròn, các tham số quen thuộc hiện lên theo đúng quy luật. Kíp trắc thủ đã quá quen với nhịp điệu này. Công việc của họ là quan sát, xác nhận, đối chiếu. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Buổi tối, sau ca trực dài, họ tin rằng bầu trời phía trên đầu mình là bất khả xâm phạm. Hệ thống cảnh báo sớm được thiết kế để phát hiện một vật thể nhỏ từ hàng trăm km. Công nghệ đó là niềm kiêu hãnh của quốc gia họ. Nó đại diện cho một niềm tin sâu sắc rằng nếu có thứ gì xâm nhập, họ sẽ là những người đầu tiên biết. Biến cố không đến bằng tiếng nổ, nó đến bằng sự im lặng. Một đêm không trăng, không mây, không gió. Trên màn hình, mọi thứ vẫn báo an toàn. Không có tín hiệu lạ, không có cảnh báo nhiệt, không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy bầu trời đang bị xuyên thủng. Nhưng chính sự bình yên đó mới là điều bất thường. Ở độ cao gần rìa không gian, một bóng dáng màu xám tro đang lướt qua. Không tiếng gầm rú của động cơ, không luồng nhiệt rực sáng phía sau. Nó không phản xạ sóng radar theo cách mà vật lý từng dạy con người. Trên màn hình, nơi lẽ ra phải có một chấm sáng, chỉ là một khoảng trống. Như thể có một lỗ hổng trong không gian. Khoảnh khắc đáng sợ nhất không phải là khi khoang vũ khí mở ra, mà là khi không ai nhận ra điều đó đang xảy ra. Không còi báo động, không lệnh đánh chặn, không phản ứng. Hệ thống phòng không hiện đại nhất, được xây dựng bằng hàng tỷ đô la và niềm tin tuyệt đối vào khoa học, đã không nhìn thấy gì. Thứ họ mất trong đêm đó không phải là một căn cứ hay một thành phố. Thứ họ mất là niềm tin rằng còn tồn tại một ranh giới rõ ràng giữa an toàn và nguy hiểm. Khi không thể phát hiện, cũng không thể đánh chặn. Khi mọi thuật toán cảnh báo đều im lặng. Khi mọi định luật phản xạ sóng radar từng được xem là nền tảng của phòng thủ bỗng trở nên vô nghĩa. Hậu chấn không đến ngay lập tức. Nó đến sau đó, trong những cuộc họp kín, những bản báo cáo bị gạch xóa, những cái nhìn hoài nghi giữa các chuyên gia. Có phải hệ thống bị lỗi? Có phải dữ liệu bị nhiễu? Có phải con người đã sai sót? Nhưng càng kiểm tra, càng không tìm thấy câu trả lời. Những người vận hành hệ thống bắt đầu mất ngủ. Không phải vì sợ hãi bom đạn, mà vì một câu hỏi lặp đi lặp lại trong đầu họ. Nếu thứ đó tồn tại mà họ không nhìn thấy, thì còn bao nhiêu thứ khác cũng đang ở ngoài tầm nhận thức. Nếu một cỗ máy có thể đi xuyên qua mọi lớp phòng thủ mà không để lại dấu vết, thì toàn bộ khái niệm phòng thủ có còn ý nghĩa. Ở lại hay rời đi đều không phải là lựa chọn. Không thể đơn giản nâng cấp radar trong một sớm một chiều. Không thể vá lại một lỗ hổng mà bản thân họ còn chưa hiểu hình dạng của nó. Họ không dám khẳng định mình đang an toàn, nhưng cũng không thể hành động dựa trên một mối đe dọa vô hình. Trạng thái đó là trạng thái nguy hiểm nhất trong chiến tranh hiện đại. Không phải khi kẻ thù tấn công, mà là khi kẻ thù có thể tấn công bất cứ lúc nào, theo bất kỳ cách nào mà bạn không hề hay biết. Đó là cảm giác bị quan sát, bị bao phủ, nhưng không thể xác định nguồn gốc. Trong bóng tối đó, một câu hỏi bắt đầu lan rộng, vượt ra ngoài căn cứ phòng không, vượt ra khỏi những người lính trực chiến. Nếu bầu trời đã không còn là tấm khiên, nếu những quy tắc cũ đã bị phá vỡ, thì nhân loại đang bước vào một kỷ nguyên chiến tranh mới, nơi sự an toàn chỉ còn là một ảo tưởng mong manh. Và ở trung tâm của sự bất định đó, cái tên bom 21 Raider bắt đầu xuất hiện, không phải như một vũ khí, mà như một lời cảnh báo rằng từ thời điểm này,
không ai còn có thể chắc chắn mình thực sự đang được bảo vệ. Ban đầu, cái tên đó chỉ xuất hiện như một lời thì thầm trong những cuộc trao đổi nội bộ, không họp báo, không hình ảnh rõ ràng, không thông số chính thức, chỉ là những dòng báo cáo rò rỉ và các phân tích mơ hồ từ những viện nghiên cứu chiến lược. Một cái tên được nhắc đi nhắc lại với cùng một giọng điệu dè chừng, Bom 21 Raider. Phản ứng đầu tiên của nhiều người là không tin. Trong lịch sử hàng không quân sự, chưa từng có một cỗ máy nào hội tụ quá nhiều nghịch lý đến như vậy. Một máy bay không đuôi nhưng vẫn ổn định, một nền tảng cận âm nhưng lại được coi là mối đe dọa hàng đầu, một dự án gần như tuyệt mật nhưng lại được đặt kỳ vọng thay đổi toàn bộ học thuyết tác chiến không quân. Nhiều người cho rằng đây chỉ là một phiên bản nâng cấp của Bom 2 Spirit, được khoác lên một cái tên mới để phục vụ truyền thông và ngân sách. Họ tin rằng mọi hệ thống đều có giới hạn. Radar có thể bị đánh lừa một lần, nhưng không thể bị qua mặt mãi mãi. Vật lý vẫn là vật lý. Nhưng rồi, những mảnh ghép bắt đầu nối lại với nhau. Trong các tài liệu ngân sách, quốc phòng, Bom 21 không được xếp vào nhóm máy bay ném bom truyền thống. Nó được phân loại như một nền tảng tác chiến thế hệ mới, không chỉ mang vũ khí, mà mang theo dữ liệu, không chỉ tấn công, mà kết nối, không chỉ thực hiện nhiệm vụ, mà điều phối toàn bộ chiến trường. Các chuyên gia bắt đầu nhận ra điểm khác biệt cốt lõi. Bom 21 không cố gắng đánh bại hệ thống phòng không bằng tốc độ hay hỏa lực. Nó làm điều nguy hiểm hơn nhiều. Nó khiến đối phương không biết phải phòng thủ trước điều gì. Khi không thể xác định hướng tiếp cận, loại mục tiêu hay thời điểm tấn công, mọi kế hoạch phòng thủ đều trở nên lúng túng. Cái tên Bom 21 xuất hiện ngày càng nhiều trong các học thuyết mới, không phải như một phương tiện mà như một biến số chiến lược, một yếu tố buộc đối phương phải giả định kịch bản xấu nhất trong mọi tình huống. Và trong chiến tranh, việc phải luôn chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất chính là cách nhanh nhất để tự bao mòn nguồn lực. Một số nhà phân tích bắt đầu nhìn ra điều đáng sợ hơn. Bom 21 không cần phải tấn công để tạo ra tác động. Chỉ riêng việc nó tồn tại đã buộc các quốc gia khác phải chi hàng tỷ đô la nâng cấp radar, mở rộng mạng lưới phòng thủ, triển khai lực lượng ở trạng thái căng thẳng thường trực. Đó là một cuộc chiến tiêu hao diễn ra trong im lặng. Hy vọng ban đầu rằng Bom 21 chỉ là một dự án phóng đại dần tan biến. Những thông tin về kiến trúc, hệ thống mở cho thấy nó không bị khóa cứng trong một cấu hình cố định. Những gì đối phương nghĩ rằng đã hiểu hôm nay có thể trở nên lỗi thời chỉ sau một bản cập nhật phần mềm. Đây không còn là cuộc đua giữa kim loại và thuốc nổ, mà là cuộc đua giữa thuật toán và khả năng thích ứng. Nhưng chính tại đây, một twist nhận thức bắt đầu xuất hiện. Nếu Bom 21 mạnh đến vậy, tại sao nó lại được giữ ở trạng thái gần như vô hình trước công chúng? Tại sao không phô trương sức mạnh để răn đe công khai như các thế hệ vũ khí trước? Câu trả lời dần lộ rõ. Sức mạnh thật sự của Bom 21 nằm ở sự mơ hồ. Một vũ khí được khoe khoang sẽ sớm bị nghiên cứu. Một hệ thống được phô bày sẽ sớm bị tìm cách khắc chế. Nhưng một thứ mà không ai biết chính xác hình dạng, khả năng và cách vận hành sẽ buộc đối phương phải phòng thủ trong bóng tối của chính mình. Trạng thái cuối cùng của phần này không còn là hoài nghi. Nó là một sự thừa nhận thầm lặng. Có thể Bom 21 Raider không phải là giải pháp cho mọi cuộc chiến, nhưng nó đã mở ra một lối thoát chiến lược cho Hoa Kỳ và đồng thời đóng lại rất nhiều con đường phòng thủ mà các đối thủ từng tin là vững chắc. Hy vọng đối với một bên và nỗi bất an đối với bên kia cùng lúc được gieo xuống. Chưa ai dám khẳng định họ hiểu hết Bom 21, nhưng cũng không ai còn dám coi thường cái tên đó nữa. Nếu bạn còn xem đến đây, có lẽ câu hỏi trong đầu bạn không còn là Bom 21 Raider có tồn tại hay không, mà là nó thực sự nguy hiểm đến mức nào. Và để trả lời điều đó, chúng ta cần nhìn vào những bằng chứng không nằm trên sân khấu trình diễn, mà nằm trong cách nó được thiết kế để vận hành. Bằng chứng đầu tiên đến từ hành động thật. Bom 21 không được tạo ra để bay biểu diễn hay phô trương sức mạnh. Nó được tích hợp ngay từ đầu với toàn bộ kho vũ khí răn đe chiến lược của Hoa Kỳ, từ vũ khí thông thường chính xác cao cho đến hạt nhân thế hệ mới. Điều này cho thấy một triết lý rõ ràng. Đây không phải là một nền tảng thử nghiệm, mà là một công cụ sẵn sàng sử dụng trong các kịch bản nghiêm trọng nhất. Bằng chứng thứ hai nằm ở con người thật phía sau nó. Không còn hình ảnh phi công đơn độc đối mặt với chiến trường. Bom 21 được vận hành như một phần của mạng lưới nơi con người, trí tuệ nhân tạo, vệ tinh và các phương tiện không người lái phối hợp liên tục. Những quyết định sống còn không còn dựa vào phản xạ cá nhân, mà dựa vào dữ liệu được xử lý theo thời gian thực. Chiến tranh ở đây không còn là bản lĩnh cá nhân, mà là năng lực hệ thống. Bằng chứng thứ ba là đời sống tác chiến thực tế. Một cỗ máy tàng hình chỉ có giá trị khi nó có thể xuất kích thường xuyên.
Bâm 21 được thiết kế để bảo trì dự đoán, vận hành bền bỉ và triển khai linh hoạt. Nó không cần những nhà chứa đặc biệt quá phức tạp. Nó không phải là một tuyệt tác mong manh. Nó là một công cụ được tạo ra để tồn tại trong điều kiện khắc nghiệt và sẵn sàng bay khi cần. Bằng chứng thứ tư đến từ những nhân chứng chiến lược, dù họ không bao giờ xuất hiện trước ống kính. Ngay cả khi chưa chính thức trực chiến, Bâm 21 đã buộc các đối thủ tiềm tàng phải điều chỉnh học thuyết phòng thủ. Radar được nâng cấp, lực lượng phòng không bị kéo giãn, ngân sách bị tiêu hao cho những kịch bản mà không ai chắc chắn sẽ xảy ra. Chỉ riêng sự tồn tại của Bâm 21 đã tạo ra áp lực chiến lược kéo dài. Chi tiết mang tính biểu tượng nhất nằm ở bản sao kỹ thuật số luôn tồn tại song song với chiếc máy bay thật. Mỗi chuyến bay không chỉ là một nhiệm vụ, mà là một dòng dữ liệu nuôi dưỡng một hệ thống học hỏi liên tục. Bâm 21 không già đi theo thời gian, nó tiến hóa, và đó là điều khiến các hệ thống phòng thủ truyền thống gặp bất lợi nghiêm trọng. Tại thời điểm này, một kết luận tạm thời trở nên rõ ràng. Bâm 21 Raider không còn là lời đồn. Nó là một con đường tác chiến có thật, đang vận hành và đang định hình cách các quốc gia suy nghĩ về an ninh. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Cú đảo chiều cần thiết nằm ở mặt trái của sức mạnh này. Một vũ khí khiến đối phương không thể dự đoán cũng đồng thời làm cho thế giới trở nên khó kiểm soát hơn. Khi ngưỡng sử dụng vũ khí hạt nhân được hạ thấp bằng độ chính xác và khả năng tùy biến, ranh giới giữa răn đe và sử dụng thực tế trở nên mong manh. Lịch sử đã nhiều lần cho thấy những thảm họa lớn không luôn bắt nguồn từ ác ý mà từ sai lầm tính toán. Trong một môi trường nơi các bên đều sở hữu những công cụ gần như vô hình, chỉ một đánh giá sai về ý định cũng có thể kích hoạt chuỗi phản ứng không thể đảo ngược. Con đường mà Bâm 21 đại diện không dành cho những hệ thống phòng thủ chậm thích ứng. Nó không dành cho tư duy dựa trên những quy tắc cũ. Nó buộc mọi quốc gia phải học cách sống chung với sự bất định, nơi không ai còn có thể chắc chắn rằng mình đã nhìn thấy toàn bộ bức tranh. Trạng thái cuối cùng của phần này không phải là sự hoảng loạn, mà là sự tỉnh táo. Hy vọng vẫn còn cho những ai hiểu rằng chiến tranh hiện đại không còn là cuộc so kè hỏa lực, mà là cuộc đấu trí kéo dài. Nhưng ảo tưởng về an toàn tuyệt đối đã không còn chỗ đứng. Bâm 21 Raider trong im lặng đã làm được điều mà rất ít vũ khí trong lịch sử đạt tới. Nó không chỉ thay đổi cách tấn công, mà thay đổi cách con người suy nghĩ về rủi ro, về phòng thủ và về cái giá của quyền lực trong thế kỷ mới. Cuối cùng, Bâm 21 Raider không buộc thế giới phải đối mặt với một quyết định bùng nổ, mà với một lựa chọn âm thầm nhưng sâu sắc hơn nhiều. Không phải lựa chọn tấn công hay không tấn công, mà là lựa chọn cách sống chung với một thực tế mới, nơi sự an toàn tuyệt đối không còn tồn tại. Quyết định trên bàn cờ quyền lực không còn nằm ở việc ai có bom lớn hơn, nhanh hơn hay bay cao hơn. Nó nằm ở việc ai có thể khiến đối phương không bao giờ chắc chắn về điều gì. Bâm 21 không cần phải xuất hiện thường xuyên. Nó không cần phô trương. Sức mạnh của nó nằm ở khả năng buộc các quốc gia khác phải luôn giả định rằng một bóng ma đang ở đâu đó trên bầu trời. Khoảnh khắc hạ cánh cảm xúc không đến bằng hình ảnh hoang tàn hay những cột khói đen. Nó đến bằng sự im lặng nặng nề trong các phòng họp chiến lược, nơi những tấm bản đồ phòng không được vẽ lại, nơi ngân sách bị phân bổ lại, nơi các học thuyết từng được tin là vững chắc buộc phải viết lại từ đầu. Đó là khoảnh khắc thế giới nhận ra rằng một kỷ nguyên tác chiến mới đã bắt đầu, dù không có phát súng nào được bắn ra. Thông điệp lớn nhất mà Bâm 21 Raider gửi đi không phải là lời đe dọa, mà là một câu hỏi không có câu trả lời dễ dàng. Khi công nghệ cho phép tấn công chính xác đến từng mét, khi vũ khí có thể được sử dụng với mức độ kiểm soát chưa từng có, liệu ranh giới đạo đức và chiến lược có còn giữ được như trước? Liệu sự dễ sử dụng có làm cho quyết định sử dụng trở nên nhẹ tay hơn? Lịch sử cho thấy những thời kỳ nguy hiểm nhất không phải lúc các bên yếu ớt, mà là khi các bên đều tin rằng mình có thể kiểm soát mọi thứ. Bâm 21 với khả năng tàng hình, kết nối và tiến hóa liên tục đặt nhân loại trước một thử thách mới. Không chỉ là thử thách về phòng thủ, mà là thử thách về sự tỉnh táo trong tính toán quyền lực. Đây không chỉ là câu chuyện của một chiếc máy bay ném bom. Đây là câu chuyện của một thời đại nơi chiến tranh không còn được quyết định bởi tiếng nổ đầu tiên, mà bởi sự bất định kéo dài trước khi bất cứ điều gì xảy ra. Một thời đại mà sức mạnh lớn nhất không phải là khả năng phá hủy, mà là khả năng khiến đối phương phải do dự, phải phân vân và phải sống trong trạng thái luôn cảnh giác. Bâm 21 Raider không chiến thắng số phận của chiến tranh, nhưng nó buộc thế giới phải thừa nhận rằng số phận đó đã thay đổi hình dạng. Và trong bóng tối của bầu trời, tưởng như yên bình, quyền lực đang được tái định nghĩa theo cách lạnh lùng và chính xác hơn bao giờ hết. Nếu bạn muốn tiếp tục hiểu cách những quân bài vô hình như Bâm 21 đang âm thầm định hình trật tự toàn cầu, hãy đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào câu hỏi lớn hơn. Khi các cường quốc sở hữu những công cụ gần như không thể phát hiện, đâu là không gian an toàn cuối cùng cho các quốc gia vừa và nhỏ trong kỷ nguyên chiến tranh đa miền?